Nói nhỏ thì tôi đã chơi không ít các tựa game kỳ lạ, nhưng chưa bao giờ có trò chơi nào lại chênh vênh giữa sự kỳ quái cùng nhịp độ nhanh như Atomic Heart. Đó là sự pha trộn của các ý tưởng hỗn loạn một cách đầy biến hóa và biến tựa game trở thành một sản phẩm FPS hiếm hoi nổi bật giữa thị trường, dù nó cũng vay mượn và lấy cảm hứng từ những dòng game cùng thể loại khác. Dĩ nhiên là Atomic Heart không được thực hiện bởi nhiều team hay nhiều người, mà trên hết nó là tựa game mở màn của studio rất non trẻ, Moonfish. Song dù là mở màn hay gì thì thực sự những con người ngang ngố này không hề che giấu đi tham vọng, muốn biến sản phẩm này phải được tỏa sáng. Sau khi đắm chìm trong màn intro giới thiệu về một thành phố trên mây đầy tuyệt đẹp, tựa game đưa bạn nhập vai vào anh chàng quân nhân có mã hiệu P3 đầy cáu kỉnh, cùng một chiếc găng tay trợ thủ đắc lực có tên Charles. Nhiệm vụ của người chơi là phải tìm hiểu nguyên nhân tại sao lại xảy ra một cuộc nổi loạn của đám robot trước khi mọi chuyện đi tới quá muộn. Nghe cũng có vẻ là mô típ khá là quen thuộc đúng không? Và dĩ nhiên cảm hứng từ BioShock là khá để mà nhiều game thủ cũng có thể sẽ cảm thấy quen ở đây. Từ cơ sở nghiên cứu 3826 cho đến những ngọn núi hùng vĩ xa xôi ở phía chân trời, những thứ này đâu đó làm tôi gợi nhớ đến những cảnh tượng ngoạn mục của hai địa điểm Rapture hay Columbia ở thời mà khi còn trải nghiệm BioShock. Nói như thế thì cũng không phải là tựa game này không khác biệt, mà thực sự nó có không khí và chất nghệ thuật cũng rất riêng của mình. Một thế giới Xô Viết thật chẳng giống ai khi mà máy móc cơ khí chìm đắm ngập tràn trong mọi khu mình và vẽ ra một sự thực rằng nước Nga giờ đây đã là bá chủ thế giới, đi đầu mọi mặt và sẵn sàng dẫn dắt toàn bộ nhân loại, một anh cả vĩ đại mà nhân loại từng chứng kiến. Xong, dù có cái vibe của BioShock là thế, nhưng mà tôi càng chơi lại càng thấy nó có nhịp độ của Half-Life 2 đâu đó quanh đây. Đặc biệt là cái cách mà Atomic Heart cho mỗi chương của mình một hương vị nhất định trước khi đóng màn chương đó và chuyển sang một giai đoạn tiếp theo. Kinh dị chuyển sang các màn combat điên cuồng, rồi lại giải đấu giữa đường, rồi lại tiếp tới bắn súng giữa hành lang, và rồi kết thúc bằng một đoạn cutscene tâm lý chính kịch như các TV series mà bạn hay coi trên phim mới, Netflix. Như tôi đã nói, tựa game này rất tham vọng khi cố nhồi nhét nhiều yếu tố từ trò chơi điện tử tới điện ảnh, và một cách nào đó, sự trộn lẫn này không hề vụng về mà còn hoạt động khá là ổn áp. Vậy có điều gì là không ổn ở đây không? Đó chính là combat. Thoáng qua thì ta có thể thấy nó khá là hợp lý về mặt logic. Những vũ khí đạn đạo có thể đẩy lùi kẻ địch, những phát shotgun thì có thể khiến mấy con robot bị ngã nhào, hoặc lưỡi rìu thì có thể bổ đôi bổ ba không khác gì gã đồ tể ngoài chợ. Nghe rất kịch tính và đòi hỏi việc nhận biết tín hiệu ra đòn của kẻ địch là cần thiết. Nhưng mà khi người chơi trả đòn lại cho đối phương thì tôi lại không thấy nó quá là thỏa mãn. Cảm giác có gì đó lấn cấn và việc chiến đấu đôi lúc khá là mệt mỏi hơn là hứng thú, dù sự kịch tính không phải là không có. Bên cạnh đó, game cũng không thiếu hệ thống nâng cấp và chúng ta có thể thu nhặt mọi nguyên liệu trong những hốc tủ bán ghế quanh đó. Điều này vô tình thúc đẩy bạn định hình phong cách chiến đấu riêng cho bản thân mà không hề bị ép buộc vì sự tùy biến khá là đa dạng. Đến cuối màn, tôi chợt nhận ra P3 của mình là một kẻ thích giao tranh cận chiến cơ động cao, thích sử dụng các sức mạnh telekinesis nhằm tạo khoảng trống cho bản thân và ít sử dụng đạn dược nhiều nhất có thể. Tất cả các chất liệu của một tựa game bắn súng góc nhìn thứ nhất đều tập hợp ở Atomic Heart, nhưng nó có vấn đề của riêng mình. Đó chính là việc nhà phát triển bố trí các màn đụng độ quá lâu một cách có chủ đích. Độ bền của lũ địch là rất dai và những kẻ thù hạng nặng thường phải mất mấy phát headshot mới chịu nằm. Ở góc độ của một game thủ hardcore thì tôi thấy nó cũng thú vị và thử thách. Kể là một đấu với 3 đến 4 đi chăng nữa, nhưng khi tần suất gặp chúng quá nhiều, bạn sẽ thấy việc chiến đấu bị lặp lại tương đối và vô tình biến cảm xúc hưng phấn kịch tính thành nhàm chán hoặc mệt mỏi. Thậm chí, chúng còn có thể gọi thêm chi viện lực lượng, khiến trận chiến có cảm giác vô tận một cách khó hiểu. Chưa kể đến việc nguồn nguyên liệu và đạn dược là rất hạn chế, nên người chơi sẽ phải dành thời gian lút đồ tương đối nhiều và khiến gameplay bị trật khỏi bánh một cách bắt buộc. Lén lút ám sát cũng là một sự lựa chọn nếu mà anh em đã quá mệt mỏi về phong cách Rambo, nhưng kẻ địch lại được cung cấp khả năng nhạy bén hết sức vô lý, cho nên không rõ ai mới là gà ai mới là thóc đây. Tuy nhiên,
Nói gì thì nói, thiết kế mỹ thuật của tựa game này phải nói là hoàn mỹ. Dù kẻ địch có thể làm ta khó chịu theo mặt nào đi chăng nữa, thì các khu vực đấu boss đều được thiết kế rất tỉ mỉ và sáng tạo. Từ những phòng thí nghiệm theo phong cách steampunk, đậm chất Xô Viết, cho đến những bảo tàng xa hoa, hay là nhà hát múa ballet lộng lẫy, tất cả đều khiến chúng ta cảm nhận những trận chiến một mất một còn này là không khác gì một màn biểu diễn nghệ thuật, với đạo cụ chính là những vũ khí mà hai bên đang giao tranh. Tất cả gói gọn trong biển máu, và ánh đèn sân khấu chỉ duy nhất chiếu sáng cho kẻ đã cố gắng đến hơi thở cuối cùng. Combat là vậy, nhưng nếu để nói về P3, liệu chúng ta có thể có ấn tượng với nhân vật này? Tôi không cho rằng P3 là một nhân vật dở, nhưng anh chàng này đúng là làm dân chợ búa sẽ hợp hơn là một quân nhân chuyên nghiệp. Anh chửi thế quá nhiều và cứ lặp lại những phụ họa đó trong hầu hết 20 tiếng tôi trải nghiệm tựa game này. Có thể đúng là nếu ta nhập vai vào tình huống đó thì cũng sẽ dễ nổi cáu đấy, nhưng mà nếu một nhân vật đa phần im lặng thì tôi nghĩ sẽ phù hợp hơn với không khí kinh dị của tựa game và khiến chúng ta có nhiều suy nghĩ về nhân vật này thay vì phải chứng kiến anh ta nghĩ gì về thế giới đó. Đó cũng là lý do việc hộp thoại của P3 xuất hiện mỗi khi gặp một ai đó khiến tôi phải tự hỏi tại sao nó phải tồn tại như thế? Câu hỏi này cũng dành cho chính cả việc thiết kế thế giới mở của game luôn. Một khi người chơi thoát khỏi trung tâm 3826, chúng ta có thể chu du ở phía ngoài của bản đồ. Nhận xét công bằng thì thế giới mở của trò chơi được điêu khắc rất đẹp và lung linh, nhưng khi tự mình trải nghiệm, nó lại vô hồn và bất hợp lý một cách khó lý giải. Bản thân câu chuyện cũng xoay quanh các trung tâm nghiên cứu dưới lòng đất, nên việc tạo ra một bản đồ rộng lớn bên ngoài đã khiến cảm quan của tôi về thế giới có chút lung lay nhất định. Không phủ nhận đồ họa của tựa game là rất đẹp, nên việc chúng ta công nhận Atomic Heart sở hữu vẻ ngoài của một bom tấn 3A là hợp lý, nhưng bản chất bên trong nó vẫn đâu đó tồn tại DNA của Eurojank. Nếu anh em nào chưa từng nghe tới khái niệm này, thì đây là một cụm từ để ám chỉ những tựa game được sản xuất bởi các nước khu vực Đông Tây Âu, và chất lượng của chúng chỉ là ở mức vừa phải hoặc có khi tệ hơn khi luôn cố gắng phải đạt được đến tầm 3A. Tôi đã chứng kiến găng tay của mình bị glitch khi lút đồ nhá, hay là thanh máu của kẻ địch bị kẹt cứng trên màn hình, kể cả khi tôi đã băm nát nó từ rất lâu, hay là điểm đánh dấu địa điểm xuất hiện trước khi nhiệm vụ nào đấy thực sự kết thúc. Nói thế thì cũng không phải là để hạ thấp Atomic Heart, mà là để nhà phát triển cần phải chú ý rà soát kỹ càng để tránh trải nghiệm bị ảnh hưởng. Mặt khác, tựa game này tối ưu rất tốt và tôi hầu như không gặp phải vấn đề gì về hiệu năng trên PS5 lẫn cả PC. Ngay cả khi bạn sở hữu một chiếc card đồ họa RTX tầm thấp trở lên thì tựa game này cũng sẽ không thể làm khó con máy của bạn, dù đồ họa của nó phải được xếp hạng top đầu trong năm 2023 này. Một điểm khen đáng phải bàn tới đó chính là phần thiết kế âm thanh và âm nhạc trong game. Những âm thanh cơ khí va chạm cùng các bản nhạc sôi động đến từ thiên tài soạn nhạc Mick Gordon. Âm nhạc của anh rất lôi cuốn, góp phần mang hơi thở kịch tính trong những màn combat căng thẳng và khiến không khí trong game trở nên thêm phần thuyết phục. Trái tim nguyên tử là một tựa game kỳ lạ và sự xuất hiện của nó là cần thiết giữa một thị trường game đang quá thiếu sự đổi mới. Trải nghiệm xong, tôi cảm giác game giống như một tác phẩm nghệ thuật hơn là một tựa game đúng nghĩa của nó. Nói như thế thì cũng không phải là gameplay của nó không đạt tiêu chuẩn, mà là những thứ bên lề của tựa game này chính là nguyên nhân gây ra sự hứng thú cho người chơi. Song, vì đây là sản phẩm đầu tay, nên khi gạt lớp hào nhoáng của đồ họa, ta vẫn thấy được rằng sản phẩm này có vinh quang đó nhưng lại tẻ nhạt, bóng bẩy đấy nhưng vẫn cần phải chắp vá. Và khi tâm trí của tôi đang có phần hỗn loạn như thế này, tôi chỉ biết hy vọng rằng tựa game tiếp theo của Manfish hãy cứ tiếp tục tham vọng nữa đi, nhưng đừng quên loại bỏ những gì còn lấn cấn mà Atomic Heart đang tồn đọng.